thăm Huế một chiều mưa bay bay, trôi anh đi biển biển để Huế nhớ Huế sâu, để Huế héo Huế gầy. Dòng sông Hương vẫn trôi, dòng sông thương nhớ bơ vơ. Sao nợ đành xa Huế, đành lòng quên sao anh. Dòng sông con đò nhỏ vẫn nhắc nhớ tới người, vẫn tiếc nuối trên Huế. Hoàng thành mưa lung linh, cười em bao kỷ niệm thuở Huế đón khách về, ruộng tiếng mưa tiếng thề. Giờ riêng em vẫn đây ngóng tin ai mịt mờ, người bay chư phương nào. Còn nhớ Huế hay quên. Đẹp quá, đẹp quá. Quá đẹp. Một bức tranh về Huế nó lại lung linh huyền ảo như thế. Huế và em đẹp như thế, với những cái tà áo, những cô gái rất xinh đẹp, và đẹp hơn nữa là á hậu Hà Thu. Chào em. Wow. Thu ơi Thu, chị mà vô trong cung đó, mà ngày xưa đó là em tuyển vô liền. Bây giờ chị tuyển đẹp em cũng không có buồn ơi, đâu chị. Như trong tranh vậy đó Thu. Em bước ra nhẹ nhàng, chị quay trở lại, chị thấy anh Sơn là nhìn là không chớp mắt luôn. Không chớp mắt. Đã vậy cái vũ đoàn nó làm em đẹp, đẹp quá lắm. Đứng ngay giữa đó, trời cho hết trơn. Đã đẹp, hát hay, dịu dàng, quay qua cúi chào rụng nụ. Trời hai ông đó rụng mà, hai chàng trẻ đẹp trai này cũng rụng lên mà. Quan trọng là em phải nói cho phía chị là có phải là em đăng ký làm ca sĩ không à? Rồi chị gả hai thằng em cho em liền. Thôi em thì em chọn chị Việt Hương, vì em nghe đồn là chị có nhiều đồ ăn lắm. Em thì em thích ăn thôi, em không thích con trai cho lắm. Trời, bây giờ thế này, bây giờ lo nhất là đội của chị Kiều Duyên á. Chắc chắn là nếu như mà không phải áo Hòa Thu á thì người ta có thể giới thiệu ca sĩ được. Còn em thì chưa biết giới thiệu nữa. Đăng ký dạ, xin giới thiệu với quý vị khán giả, em là Hà Thu. Thực ra em cũng rất là thích ca hát, nhưng mà em xin lỗi Kỳ Kỳ Duyên, bởi vì là những lần xuất hiện đầu tiên của em thì khán giả biết đến em với vai trò Á hậu Hà Thu, cho nên hôm nay em xin phép chị, các anh chị để em được đến đây với vai trò Á hậu Hà Thu. Thu ơi, duyên dáng quá Thu ơi. Nói cái gì cũng hay hết.
trơn trời. Rồi, cảm ơn Hà Thu rất là nhiều. Chúc em càng ngày càng đẹp nữa nha. Và bài hát ngày hôm nay thể hiện phải nói là rất là tuyệt vời luôn. Cứ như thế, mình vừa biểu diễn thời trang, mình vừa đi hát, anh nghĩ rằng nó sẽ rất là tuyệt vời hơn nữa. Em cảm ơn anh Quyền Linh, cảm ơn quý vị khán giả. Một lần nữa xin lỗi chị Kiều Duyên và anh. Cảm ơn các anh chị rất nhiều ạ. Cảm ơn em.